Sáng ngày 27 tháng 5 năm 2023, tại xã Quân Hà, huyện Đoàn Bạch Thông đã tổ chức lễ ra quân chiến dịch Thanh niên tình nguyện hè năm 2023. Dự lễ ra quân có đồng chí Lê Hồng Sơn, Ủy viên Ban Thường vụ, Trưởng Ban Dân vận huyện ủy. Tại lễ ra quân, huyện đoàn đã trao tặng 10 suất quà cho các em học sinh có hoàn cảnh khó khăn, hỗ trợ vườn cây sinh kế gồm 2.000 cây mỡ giống cho đoàn viên có hoàn cảnh khó khăn của xã Quân Hà, khởi công xây dựng 3 cầu dân sinh tại thôn Nà Phả, Nà Lẹng, xã Quân Hà và cầu Lủng Trang, xã Lục Bình. Khám và cấp phát thuốc cho trên 100 lượt hội viên người cao tuổi tại xã Quân Hà, tổ chức cắt tóc miễn phí cho trên 50 lượt người dân thanh thiếu nhi tại xã Quân Hà, tổ chức trại hè kỹ năng cho thiếu nhi xã Quân Hà, tổng trị giá các hoạt động trên 420 triệu đồng. Với phương châm hành động sáng tạo, thiết thực, hiệu quả, an toàn, chiến dịch thanh niên tình nguyện hè năm 2023, Ban Thường vụ huyện đoàn đề ra 10 chỉ tiêu trọng tâm, đó là tổ chức cho 2.000 lượt đoàn viên thanh niên trở lên tham gia các hoạt động tình nguyện hè do tổ chức đoàn hội triển khai, xây dựng 3 cầu giao thông nông thôn, 3 tuyến đường sáng xanh sạch đẹp, văn minh an toàn, xây mới ít nhất 10 nhà tiêu hợp vệ sinh, 20 bể chứa vỏ thuốc bao bì bảo vệ thực vật, xây mới ít nhất 3 sân chơi an toàn cho thiếu nhi, hỗ trợ cho ít nhất 500 thiếu nhi có hoàn cảnh khó khăn, tổ chức khám và cấp thuốc miễn phí cho hơn 100 người dân thanh thiếu nhi, trồng mới ít nhất 2.000 cây xanh, hỗ trợ nâng cao năng lực số cho ít nhất 500 lượt thanh thiếu nhi và người dân, tư vấn hướng nghiệp và việc làm cho ít nhất 200 lượt đoàn viên thanh niên, giới thiệu việc làm cho ít nhất 100 thanh niên, tổ chức cho 1.000 lượt thanh thiếu nhi tham gia các hoạt động hỗ trợ nâng cao năng lực ngoại ngữ và hội nhập quốc tế. Nhân dịp này, huyện đoàn Bạch Thông cũng đã tổ chức khai mạc hoạt động hè năm 2023.